mới nhất về trà sữa có độc, đầu độc điều dưỡng Bệnh viện Phổi Thái Bình. Em gái dùng natri cyanua đầu độc chị họ. Chất độc mà đối tượng Lại Thị Kiều Trang sử dụng là một chất kịch độc và có tên là natri cyanua. Công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc em gái âm mưu đầu độc chị họ, hòng độc chiếm tình cảm từ anh rể, khiến một người tử vong, đang gây xôn xao dư luận trong suốt thời gian vừa qua. Và nghi phạm trong vụ việc này được xác định là Lại Thị Kiều Trang, 25 tuổi, ở Kiến Xường, Thái Bình. Và hiện đối tượng này thì đang bị cơ quan điều tra tạm giữ. Chia sẻ độc quyền với phóng viên ngay trong tối ngày 28 tháng 12, một nguồn tin cho biết rằng chất độc mà đối tượng Lại Thị Kiều Trang sử dụng là natri cyanua. Chất độc này được đối tượng mua qua mạng online. Và qua tìm hiểu, nhóm phóng viên được biết rằng natri cyanua NaCN là chất kịch độc. NaCN thì có mùi tương tự như là mùi quả hạnh, nhưng mà không phải ai cũng có thể ngửi được do đặc điểm của di truyền. Và các muối của cyanua thuộc về các số có chất độc có phản ứng nhanh nhất, và chỉ cần 50 đến 200 mg cyanua hoặc là hít phải 0,2% khí cyanua có thể dẫn đến chết ngay lập tức một con người trưởng thành. Có thể thì đối tượng này đã tìm hiểu rất kỹ về chất độc này trước khi sử dụng nó. Một nguồn tin này cho biết thêm. Và như đã đưa tin, ngày 3 tháng 12 thì Công an thành phố tỉnh Thái Bình nhận được tin báo của chị NTH, 29 tuổi, trú ở phường Bồ Xuyên, thành phố Thái Bình, công tác tại Bệnh viện Phổi tỉnh Thái Bình, tử vong bất thường tại ngay nơi làm việc. Và ngay lập tức thì lực lượng chức năng đã khám nghiệm hiện trường và thu thập nhiều chứng cứ và tiến hành điều tra vụ việc. Qua đó thì Công an thành phố Thái Bình nhận thấy rất nhiều điểm nghi vấn xung quanh cái chết của chị Hát. Và tiếp tục làm rõ những tình tiết liên quan, thì cơ quan điều tra phát hiện ra anh PVQ, 30 tuổi, cũng ở Kiến Xường, Thái Bình, chính là chồng của chị DTHI, 30 tuổi, ở Kiến Xường, Thái Bình, là cán bộ điều dưỡng Bệnh viện Phổi tỉnh Thái Bình và có quan hệ tình cảm với Lại Thị Kiều Trang, chính là em họ của chị Y. Thời gian gần đây thì anh Quy cảm thấy không còn tình cảm với Trang, nên đã đề nghị Trang chấm dứt mối quan hệ và không cam chịu mất đi người tình, thì Trang đã nảy sinh ý định đầu độc chị Y. Và qua tìm hiểu trên mạng thì Lại Thị Kiều Trang mua chất độc dạng lỏng. Sau đó thì Trang đổ toàn bộ số chất độc này vào 6 cốc trà sữa và nhờ người ship đến Bệnh viện Phổi Thái Bình để đưa cho chị Y. Và do chị Y thì không có ở bệnh viện nên đã nhờ đồng nghiệp nhận hàng và để tại phòng hành chính nhân sự. Vào khoảng 10 giờ ngày 3 tháng 12, chị NTH lấy từ tủ lạnh ra một cốc trà sữa để uống. Và uống được vài ngụm thì chị Hát chạy vào nhà vệ sinh rồi ngã gục. Và thế vậy thì một số người đã đưa chị Hát xuống phòng cấp cứu nhưng đã quá muộn. Và từ những thông tin thu thập được thì ngày 26 tháng 12, Công an thành phố Thái Bình đã triệu tập Lại Thị Kiều Trang lên trụ sở để làm việc. Và qua đấu tranh bước đầu thì Trang đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Vụ đầu độc bằng trà sữa và người lạ tử vong tiết lộ gây sốc. Đối tượng Lại Thị Kiều Trang gây án không đơn giản chỉ là vì yêu đương, mà còn có cả những tính toán rất cẩn thận. Cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Thái Bình vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Lại Thị Kiều Trang, 25 tuổi, ngụ ở huyện Kiến Xương, tỉnh Thái Bình, để điều tra về cái chết của chị NTH, 29 tuổi, trú ở phường Bồ Xuyên, thành phố Thái Bình. Ngày 29 tháng 12, theo nguồn tin riêng của phóng viên, tiết lộ thêm rất nhiều tình tiết bất ngờ liên quan đến vụ án này. Cụ thể, có 2 người suýt trở thành nạn nhân của Lại Thị Kiều Trang. Và ý đồ của nghi phạm khi mua đến 6 cốc trà sữa, rồi pha chất độc, rồi ship đến cho chị họ của mình cũng đang dần được hé lộ. Và theo như thông tin ban đầu thì anh PVQ, 30 tuổi, Kiến Xường, Thái Bình, chính là chồng của chị DTHI, 30 tuổi, Kiến Xường, Thái Bình, và đang là cán bộ điều dưỡng tại Bệnh viện Phổi tỉnh Thái Bình, có quan hệ tình cảm với Lại Thị Kiều Trang, chính là em họ của chị Y, 25 tuổi, cũng ở Kiến Xường, Thái Bình. Thời gian gần đây thì anh Quy cảm thấy không còn có tình cảm với Trang nữa, nên đã đề nghị Trang chấm dứt mối quan hệ. Và không cam chịu mất đi người tình thì Trang đã nảy sinh ý định đầu độc chị Y. Và qua tìm hiểu ở trên mạng thì Lại Thị Kiều Trang đã mua 2 lọ chất độc natri cyanua. Và đến ngày 2 tháng 12 thì Trang đổ toàn bộ số chất độc này vào 6 cốc trà sữa. Tuy nhiên khi mới đổ chất độc vào 4 cốc thì hết. Tiếp đó thì đối tượng dùng sim giác gọi một người nhờ chở 6 cốc trà sữa này đến Bệnh viện Phổi tỉnh Thái Bình cho chị Y. Và do chị Y thì không có ở bệnh viện nên đã nhờ đồng nghiệp nhận hàng
và để lại tại phòng hành chính. Khoảng 10 giờ ngày 3 tháng 12 thì chị Hát lấy từ tủ lạnh ra một cốc trà sữa để uống. Sau khi uống được vài ngụm thì chị Hát ôm mặt chạy vào nhà vệ sinh rồi ngã gục. Thế vậy thì một số người đã đưa chị Hát xuống phòng cấp cứu, nhưng đã quá muộn. Và theo như ban đầu thì mục đích của đối tượng gửi liền một lúc tận 6 cốc trà sữa cho chị Y là để chị Y không khỏi nghi ngờ. Và bản thân đối tượng sử dụng sim giác với mục đích là ẩn danh, sẽ không để lại dấu vết nếu bị phát hiện. Và qua chi tiết này, chúng ta có thể nhận định rằng đối tượng Lại Thị Kiều Trang gây án không đơn giản chỉ là vì yêu đương mù quáng, mà còn có những tính toán hết sức cẩn thận. Loại trà sữa mà Trang gửi đi cũng là loại đối tượng đã từng dẫn chị Y đi uống. Và theo nguồn tin chia sẻ, như vậy thì rõ ràng là cái trà sữa này chị Y sẽ rất thích uống. Và điều đáng chú ý, trước khi chị Hát gặp nạn thì đã có hai mẹ con điều dưỡng tại Bệnh viện Phổi Thái Bình uống 2 trong tổng số 6 cốc trà sữa mà Lại Thị Kiều Trang gửi tới. Tuy nhiên thì hai người này đã rất may mắn sống sót khi uống đúng 2 cốc trà sữa không có chất độc. Vụ việc này thì đang được cơ quan chức năng điều tra và làm rõ.